Vâng. Mỏng quá, mỏng quá. Cân ở đấy. Cho em chị 5 cân đấy. Vừa tầm ngon nhỉ. Vâng đấy. Lát nữa chị quay lại được không? Vâng. Con đi sang đi thôi. Vâng. Chưa đây mà không mua là hết. Cái này bao tiền cân? 10.000 ạ. Mua cho rẻ đấy. Ngon, xanh ngon này.
10.000 ạ. Cô lấy được không này? Được được. Vâng. Xanh. Đấy chị. Đâu rồi nhá. Chanh đi chị ơi. Em ơi, bác tiền cho cô đấy. Ngô kìa. Ngô 15.000 chị ạ. Hai cân hành cả sao? Còn phải mấy nữa chị ạ? Chanh đi thôi. 10.000 ạ. Vâng. Rồi. Đây cũng chọn đi cô. Chanh bao tiền cân nha anh? 10.000 chị ơi. Vâng, cái nào? Cái này bỏ đọt vào tiêm. Con bỏ phòng tiêm đi. Bà ơi. Đây nhặt đây. Ôi, chanh à đây rồi. Rồi. Chanh guitar hay chanh ấy anh? Của. Chanh này chanh giấy ấy chị. Chanh thì chanh nào cũng chế thôi. Thế nó mới chanh này đi giấy bỏ nó mới mỏng như này ấy chị. Mỏng mỏng. Vâng. Chân mốt này dưới. Bọc con dao mà biết mình biết ở đâu. Quả nào cũng mọng nước rồi bà. Chanh bán nào đấy? Rất tiện bà ơi. Bà mua đi, 10.000 một cân. Bán cho bà một cân. À, bà lấy một cân à? Thế thôi. Mua 2 cân. Ăn nước mà. Ăn nước. Hòa. À, con nhớ được con em đây à? Không phải đấy.
Rau nó hiếm thì nó mù nó bò cho thì cứ tự giác mà lấy. Tự giác được bò. Nhưng mà đồng vào với cái kem đắng nữa là nó không bổ cái tài cháu đồng từ đầu mồng tơi đến bây giờ ở cái đi uống đấy không bị tí nào Lộc đi. Lấy 2 cân đi bà. Bà ơi, qua xuống ngoại cháu, các anh bảo là cho cái lá quế khô ấy vào trong cái rau ngô là không bị mọt tí nào luôn. thật ra Họ để hàng năm, từ năm này, từ đầu năm đến cuối năm. lá chuối khô á Lá quế. à thế thì chị mai chị về chị phơi mới được Hôm nay em vừa phơi, có nghĩa là cho vào bao ni lông rồi. Xong lá quế khô ấy để lên trên mặt ấy, trên mặt cái bao ấy, xong rồi buộc vào. Không bị mọt tí nào luôn. Hôm qua thật thế là mai về chị phơi lá quế để chị cho vào thóc với lại ngô của chị mọt hết nhưng mà ý là chưa mọt mới được. Còn mọt rồi làm sao mà nó được nữa. ngô mới phơi cùng rồi À được, mới thì được. Em cũng vừa là ấy xong. khô nữa ấy à Ngồi đây này bà ơi. Tránh 5.000 một cân mà. Đó mà bà làm Bây giờ nó không vào nữa rồi mà. cắt hết. Tổng trước hả? Người ta bán hàng rồi quanh nhà đời rồng đây Đấy hỏi chị ạ. bán hết rồi đây Vâng, hết rồi. đây cháu ơi mua gì bán à không chị ơi này quả này nó tới giàn 2 cân Chỉ bán hàng sau nhá. đi nhá Vâng. sau này ra đây bán rẻ đi
Yêu.
Đấy. Đây.
Ừ.